Chào mừng bạn đã đến với kênh của May. Bạn đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Bộ phim cổ trang Học viện trên núi Cốc Viễn sau thời gian hậu kỳ đã chính thức lên sóng vào đầu năm 2023. Phim do Thừa Lỗi, Vương Nhã Giai diễn chính. Vương Nhã Giai sinh năm 1996. Các bộ phim tham gia: Tình Hán Sán Lạ, Cốt Ngữ, Anh Là Năm Tháng Em Là Sao Trời, Châu Tinh Kỷ, Thương Nhân Độ và nhiều bộ phim khác. Thừa Lỗi sinh năm 1995. Tốt nghiệp Học viện Mỹ thuật Hà Bắc. Các bộ phim tham gia: Hư Nhan, Huynh Trưởng Đại Nhân Hủy Khế Ước Đi, Hoàng Hậu Tiến Công và nhiều bộ phim khác. Bộ phim cổ trang Học viện trên núi Cốc Viễn là câu chuyện thú vị của một cô gái giả trai đi học thời cổ đại. Thừa Lỗi vai Đường Văn Khởi, Vương Nhã Giai vai Ngô Hoàn Hoàn. Ngô Hoàn Hoàn là một cô gái có tính cách khá cởi mở, dù ở thời cổ đại nhưng rất có trí học hành. Vì vậy, cô quyết định giả trai lên núi Cốc Viễn đi học cùng các nam sinh. Tại đây, cô gặp gỡ nam chính Đường Văn Khởi, Kỳ Thiệm, cùng nhiều đồng học khác, và xảy ra hàng loạt câu chuyện dở khóc dở cười. Mọi người cùng ăn cùng học, cũng tìm được tiếng nói chung. Một số người đã dũng cảm đấu tranh chống lại quan niệm bất bình đẳng cổ xưa, cùng nhau thành lập trường tư thục, bác bỏ sự phân biệt về địa vị gia đình. Thậm chí tuyển phụ nữ vào trường, mà không thu bất kỳ khoản tiền nào, chỉ để mọi người có sách để đọc. Mặc dù có nhiều trở ngại nhưng họ đều vượt qua, thành công áp dụng các khái niệm giáo dục hiện đại vào các học viện cổ đại. Bộ phim cổ trang Học viện trên núi Cốc Viễn với sự tham gia của dàn diễn viên Thừa Lỗi, Vương Nhã Giai và nhiều diễn viên khác. Phim lên sóng ngày 6 tháng 2 trên WeTV. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.